Miền đói chưa? Ăn chuối không? Chuối nhá. Chuối nhá. Này, chuối này. Ăn nhá. Pít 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 pít. Này. Ô, sao à? Không ăn à? Vào đây. Ăn này. Chuối nhá. Đó, đi. Tôm không? Hai con tôm nhá. Uống nước nhá. Đây. Chít chít chít. Hiếu. Tôm nhá. Đây, ăn tôm không? Đây nhá. Đây. Đây mà. Đây, đây. Ô mắt kìa. Nè. Nè. Ai cha. Đây đây. Nè. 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 Con này. Đây. Rồi, hết rồi. Này uống nước đi. Uống nước. Nước. Hết rồi. Đi nào. Đi.
chứ. Về, Vít ơi. Vít, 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 Vít. Vít, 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 đi về. Đi về, đi về, đi về. Rồi. Hey.
nào đi xuống trường mới nhá. Chít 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 chít. Chít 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 chít. Nha, đi xuống nha. Rồi, đi xuống trường mới nào. Đi. Đây. Đây nhá. Mẹ đây nhá. Đi vào trường nhá. Ăn đi. Thấy không? Thấy không? Ăn đi. Đấy chưa? Gà ăn trong đấy chưa? Đấy, nhốt vào đấy nhá. Làm gì đấy? Đứng đó. Đứng đây. Thấy gà ăn không? Gà ăn trong đấy.